đã mất tích. Anh ấy đã bỏ đi suốt hơn 2 năm qua. Điều này không phải là chuyện lạ đối với Gary. Chúng tôi lớn lên cùng nhau, chỉ cách nhau vài tuổi. Anh luôn là người say mê các cuộc phiêu lưu. Can đảm, dũng cảm và thông minh, đúng là một tổ hợp tồi tệ nhất để tạo ra một ông anh trai. Mọi người đều yêu mến và ngưỡng mộ anh ấy, còn tôi thì sống dưới cái bóng của anh. Đa số mọi người sẽ phải ghen tị, nhưng Gary là kiểu người sẽ luôn nâng đỡ những người xung quanh anh ấy. Tôi luôn biết rằng anh ấy cuối cùng sẽ tạo nên những khác biệt tích cực trong thế giới này. Vào mùa hè của năm cuối cùng, khi tôi còn học trung học, anh nói với tôi rằng anh sẽ vắng nhà một vài tháng. Tôi đã không thấy ngạc nhiên lắm. Anh đã tham gia vào một chiến dịch trên toàn bang dẫn đến thu giữ một lượng lớn ma túy. Anh tôi là nhà báo điều tra và đã dành nhiều tháng làm nội gián để giúp cảnh sát địa phương phá án. Vụ án lớn tiếp theo là vào một năm sau đó, anh đã làm việc âm thầm để bắt giữ một tay buôn vũ khí. Nhóm này cung cấp vũ khí và làm gia tăng các cuộc chiến giữa những băng đảng. Chúng thu lợi từ mạng sống của những người bị giết bởi các loại vũ khí mà chúng cung cấp. Anh đã kể cho tôi nghe vài chi tiết khi uống say trong một đêm giữa kỳ nghỉ. Anh không nói gì nhiều, đến khi trời chuyển về khuya. Anh kể với tôi về việc anh cần phải tham gia rất sâu để leo lên được vị trí tiếp cận ông trùm tổ chức. Những điều mà anh không thích nhớ lại quá nhiều. Cùng đêm đó, anh kể cho tôi về nhiệm vụ tiếp theo của anh. Anh đang làm việc để phá hủy một tổ chức toàn cầu, chuyên tổ chức các chuyến đi săn lớn cho những tay nhà giàu lập dị. Tôi gặp lại anh vài tháng sau đó, và anh nói anh sẽ rời khỏi đất nước để gặp gỡ nhóm đối tượng. Đó là lần cuối cùng tôi gặp anh cho đến hôm nay. Sáng nay tôi nhận được một email nặc danh. Tiêu đề viết là "Hãy chú ý này, bé bự". Thông thường tôi sẽ xóa luôn, nhưng tiêu đề đã thu hút sự chú ý của tôi. Gary luôn gọi tôi là bé bự từ khi tôi trở nên cao to hơn anh ở độ tuổi 15. Tôi chỉ cao hơn ông ý khoảng 1 inch và chẳng bé bự lắm đâu trời ạ. Email này chứa một file văn bản và một nhật ký miêu tả thời gian anh ấy đã đi cùng với nhóm tội phạm. File văn bản chỉ nói như sau: "Anh không nghĩ lần này anh sẽ trở về được rồi, bé bự à. Đó cũng là lý do tôi liên lạc với bạn. Tôi đang cố gắng lục tìm vị trí của anh tôi từ bất kỳ manh mối nào được giấu trong những tập tin này. Thật không may, tôi phải lồng ghép câu chuyện từ các tài liệu đã bị phân tán. Tôi hy vọng một trong các bạn có thể giúp tôi định vị anh ấy." Ngày 5 tháng 5 năm 2022, tuần trước tôi nhận được thông báo tập trung ở một thị trấn nhỏ thuộc bang North Dakota. Địa chỉ gửi đến ông Jonathan Marley. Đây là tên giả của tôi dùng để giao tiếp. Bức thư được đóng dấu biểu tượng mặt trời vàng ở đầu trang. Có một danh sách các vật dụng cần thiết như trang thiết bị cắm trại, quần áo ấm và dụng cụ săn bắn. Thức ăn sẽ được cung cấp tại hiện trường trước khi khởi hành. Có một dấu hoa thị được làm nổi bật bên cạnh trang thiết bị săn bắn. Nó nói rằng nếu mang theo vũ khí của bạn, súng trường và súng ngắn phải tương thích với đạn 308 và 9 ly. Họ sẽ cung cấp vũ khí khi khởi hành luôn nếu vũ khí của người tham gia không đáp ứng được. Yêu cầu này khiến tôi cảm thấy lạ lùng, nhưng tôi biết bọn này rất gắt gao trong việc tuyển người và tôi tin đó là một phần của quy trình để chúng che giấu danh tính. Đoạn cuối của bức thư nói rằng phần tiếp theo của chuyến đi sẽ được xác nhận vào ngày hôm đó. Điểm hẹn của chúng tôi nằm ở ngoại ô của một khu rừng. Thị trấn dường như bị bỏ hoang ngoại trừ những người thuộc Venatores. Tiếng Latin có nghĩa là các thợ săn. Một nhóm người gồm cả nam và nữ được trang bị toàn thân với đồ dùng quân sự, khá là phô trương cho một cuộc đi săn bình thường. Người phát ngôn chính cho Venatores là một người đàn ông cao lớn tên là Crane. Anh ấy đội một chiếc mũ cao bồi màu đen bụi bặm kéo xuống đến tận mắt. Má phải của anh có 3 vết sẹo lớn nổi bật kéo dài đến môi trên. Đầu tiên, tôi muốn cảm ơn tất cả các bạn đã tham gia cuộc đi săn quái vật vĩ đại này. Cuộc phiêu lưu này sẽ đưa chúng ta đến gần hơn với con mồi danh giá nhất từng được con người biết đến. Tôi không chắc Crane có ý gì khi nói về lũ quái vật, nhưng 10 người tham gia khác dường như không quá bối rối về điều này. Tôi chỉ muốn nhắc nhở các bạn rằng cuộc săn này sẽ có những rủi ro cho chính các bạn. Tôi nghĩ các bạn đã có sẵn các biện pháp phòng ngừa cần thiết nếu có sự cố xảy ra. Có tiếng xì xầm đồng tình từ đám đông cho phép Crane tiếp tục. Đây là cơ hội cuối cùng của các bạn để rút lui. Một khi tôi đọc tên mục tiêu đầu tiên của chúng ta, các bạn sẽ không thể quay lại nữa. Xin vui lòng quay trở lại xe và rời đi nếu bạn có bất kỳ nghi ngờ nào về khả năng của mình. Anh ấy nhìn chăm chú vào nhóm người,
chờ đợi câu trả lời của chúng tôi. Khi không một ai rút lui, anh ấy mỉm cười. Như vậy, xem ra chúng ta đã sẵn sàng để đi săn. Anh ấy giơ nắm đấm lên như một chiến thắng. Đến lấy đạn của bạn ở trên bàn bên trái. Đạn bạc là thứ duy nhất có thể hạ gục một Wendigo. Nhóm của chúng tôi khởi hành khi mặt trời lên đến đỉnh. Đi cùng chúng tôi chỉ có một thành viên của Venetores là Crane. Những người khác sẽ ở lại giữ trại và đến giúp chúng tôi nếu cần thiết. Họ cũng đang sắp xếp phương tiện vận chuyển cho chuyến đi tiếp theo tới Island. 4 thành viên của nhóm chia ra đi về phía bên phải. Đã có một cuộc thảo luận lén lút nhưng sôi nổi khó có thể nghe được. Marco, con trai của một nhà phân phối du thuyền siêu sang của Ý, đi cùng bạn gái Lola của anh ta và 2 người bạn là Antonio và Michael. Tất cả đều trấn an Lola rằng chuyến đi này là cơ hội duy nhất trong đời để nhìn thấy những sinh vật huyền bí bước đi giữa chúng ta. Tôi không chắc làm thế nào có người có thể mô tả Wendigo như một sinh vật kỳ diệu từ những câu chuyện nghe được trên Internet. Sự mong đợi của tôi đối với cuộc đi săn này đã giảm đi đáng kể. Ý nghĩ về việc khám phá ra một tổ chức săn bắt bất hợp pháp khổng lồ đã dần biến mất khi tôi nhận ra chúng tôi sẽ đi săn một con nai có gắn hộp nhạc trên đầu. Thật khó để hiểu làm thế nào mà Venetores lại có thể qua mắt được rất nhiều nhân vật giàu có và nổi tiếng đến vậy. Vì lợi ích của mình, tôi biết mình sẽ phải diễn thật tròn vai trong chuyến đi này, nhưng tôi hy vọng rằng mình có thể rời đi trước khi đến điểm tiếp theo. Nhân tiện thì điểm đến tiếp theo là ở đâu vậy? Tôi gọi với Jack Crane, người dẫn đoàn khi chúng tôi vượt qua bìa rừng. À phải, tôi quên nói với mọi người. Anh ta quay lại để nói với chúng tôi. Mục tiêu tiếp theo là một linh hồn huyền thoại than khóc về sự ra đi của những người thân yêu. Một Benji. Rốt vua nghi ngờ với giọng Texas đặc sệt. Anh ta cũng đội một chiếc mũ cao bôi, nhưng mũ của anh ta sáng bóng và mới tinh. Chính xác, ông Williams. Crane vỗ tay tán thưởng. Con nghe thấy không, Junior, chúng ta đang đi đến Island. Joshua vỗ vai con trai mình khi cả hai thảo luận về địa hình họ có thể gặp phải khi săn lùng một Banshee. Joshua Junior hay JJ trông giống hệt như ông bố mình. Dù thằng bé chỉ cao qua thắt lưng ông bố, JJ phải siết chặt thắt lưng để giữ ống quần của mình trên mắt cá chân. Khi đêm xuống, chúng tôi cắm trại trong một không gian rộng mà Crane đã phát hiện ra. Chúng ta sẽ canh gác luân phiên vào đêm mai nếu cần thiết. Tối nay tôi sẽ để các bạn được nghỉ ngơi. Không cần phải ra vẻ anh hùng đâu, Crane. Mỗi người trong chúng ta đều đủ kinh nghiệm để giữ cho lửa cháy suốt mà. Crane bác bỏ nhận xét đó bằng một số lời trấn an rằng anh ấy đã được nghỉ ngơi đầy đủ và rất thích thú với nhiệm vụ. Điều đó dường như làm yên lòng Joshua khi cảm thấy không có lý do gì để nghi ngờ khả năng của anh ấy. Tôi lấy sổ ghi chú ra ghi lại những suy nghĩ của mình trong ngày hôm đó. Tôi đang nghĩ xem làm cách nào mà Venetores dàn dựng chuyến đi lừa đảo này thì JJ đến gần. Anh đang kiểm tra danh sách công việc à? Thằng bé hỏi trong khi ngồi xuống bên cạnh tôi. Không, chỉ viết nhật ký về ngày hôm nay thôi. Anh thích ghi lại suy nghĩ của mình khi chúng còn tươi mới. Câu trả lời của tôi dường như không gây được chú ý cho JJ. Bố con em đã gặp qua hầu hết mọi thứ rồi. Sư tử, voi, báo, thậm chí là một vài con gấu nâu nữa đấy. JJ dường như đang hồi tưởng lại khi nó hỏi. Anh đã từng gặp phải thứ gì như thế này chưa? Chưa bao giờ luôn. Đó là một câu trả lời thành thật. Tôi nhận ra tôi đã tốn bao nhiêu tiền để tham gia chuyến đi săn với Venetores và cha con JJ đã phải trả gấp đôi số đó. Tôi không muốn trở thành kẻ phá bĩnh khi nói rằng những gì chúng tôi đang tìm kiếm chỉ là một trò lừa gạt ngu ngốc. Bọn em đã đụng độ một thứ như thế này ở trang trại nhà em cách đây vài năm. Nó đã gây kinh hoàng cho bầy gia súc của bọn em, xé xác luôn mấy con thành từng mảnh. Thằng bé nhìn về phía cha mình. Bố không biết phải làm gì, ông ấy bắn phải đến gần 10 phát con mẹ nó luôn ấy. Vậy mà nó vẫn quay lại. Cuối cùng, bố em đã phải gọi cho Mr. Bolton. Thằng bé chỉ tay về một thành viên khác trong nhóm chúng tôi. Anh ta đang ngồi một mình vệ sinh khẩu súng trường. Caleb Bolton là một người da màu với đôi mắt sáng như mèo. Đầu anh ta cạo chọc lóc. Cái cổ gân guốc cân đối với phần còn lại của cơ thể anh ấy. Ông Bolton đến vào một đêm muộn và bắt đầu đi vào bóng tối. Sáng hôm sau, ông ấy quay trở lại với cơ thể đầy máu và những vết cắt sâu. Ông ta đi thẳng đến chỗ bố và nói đơn giản, mọi chuyện đã được giải quyết xong, rồi bỏ đi ngay.
Bố trả cho ông ta một chiếc phong bì có giá trị hơn tất cả những con bò trong trang trại. Ông ấy bỏ đi, để lại một vệt máu phía sau. Tôi nhìn về phía Caleb, tự hỏi điều gì đã đưa một người như anh ấy đến đây, và rồi nhận ra anh ta cũng đang nhìn thẳng vào tôi. Đêm dần trôi qua mà không có gì đáng nói. Chúng tôi ổn định chỗ ở và đi ngủ trong khi Crane nhìn ra khu rừng. Tôi tỉnh dậy lúc giữa đêm vì lăn trượt qua một cành cây sắc nhọn khiến nó trượt suýt đâm vào phổi. Tôi có thể nhìn thấy Crane ngồi tựa lưng vào một cái cây. Khuôn mặt được soi sáng bởi ánh sáng của điếu thuốc. Không thể ngủ được à, ông Marley? Crane hỏi khi anh ta lấy một điếu thuốc lá khác ra khỏi gói và đưa cho tôi. Anh có thể gọi tôi là Jonathan. Tôi nói khi châm thuốc. Tôi ngồi xuống bên cạnh anh ta và nhìn ra trại. Liệu ngọn lửa có thu hút Wendigo không? Tôi hỏi, chỉ vào ngọn lửa đang kêu lách tách ở giữa khu trại. Không cần phải lo lắng về điều đó đâu, Jonathan. Crane dụi tàn thuốc lên tảng đá bên cạnh anh ấy và chỉ tay vào một khu vực dày đặc cây cối bên kia trại. Nó đã theo dõi chúng ta từ khi chúng ta đến đây. Những lời của Crane đọng lại trong tôi khi tôi nằm thao thức. Thái độ của anh ấy thuyết phục hầu hết mọi người rằng chúng tôi thực sự đang đối mặt với một sinh vật siêu nhiên. Tôi rời khỏi chỗ của anh ta với cảm giác dường như chính chúng tôi mới là những kẻ bị săn đuổi. Với đầy những cảm xúc lẫn lộn, tôi cứ thao thức và xoay trở hàng giờ đồng hồ. Sự hoài nghi của tôi chiến đấu hết mình trước tình huống mà tôi đang gặp phải. Cuộc tranh luận tạm lắng xuống bởi một tiếng kêu thét kỳ quặc vang vọng khắp khu trại. Lucas đâu? Ellie hét lên khi cô ta giật mạnh chiếc túi ngủ của mình, nắm lấy vai chồng. Levi chộp lấy khẩu súng trường của mình và đi về phía nơi phát ra tiếng động, gọi to tên con trai anh. Caleb và Crane đã chạy trước. Tôi chạy theo họ, cùng với khẩu súng lục mà tôi đã để dưới gối nằm. Caleb và Crane chia ra theo hai hướng khác nhau, chỉ đạo lẫn nhau thông qua thủ ngữ và hành động. Họ bao vây một khu vực cách tôi khoảng 15 feet. Crane kiểm tra khu vực một cách kỹ lưỡng trong khi Caleb quan sát những cái cây. Chắc chắn đã có cái gì đó xuất hiện ở đây, nhưng tôi không nghĩ rằng đó là con trai của anh. Crane nhìn Levi, khuôn mặt đầy lo lắng. Marco và Antonio chạy về phía chúng tôi. Mồ hôi lấm tấm trên mặt họ. Lucas ổn, thằng bé chỉ đi vệ sinh thôi, Marco nói trong khi thở hổn hển. Thằng nhóc quay lại không lâu sau khi cậu đi. Chúng tôi không biết phải làm gì nên đến đón cậu, Antonio nói trong khi khom người xuống để thở. Levi thở phào nhẹ nhõm khi tiến về phía các chàng trai để cảm ơn họ đã mang đến tin tức tốt lành. Tôi quay sang Crane để hỏi anh ấy nghĩ điều gì có thể đã gây ra tiếng động, nhưng mặt anh ấy đã tái xanh. Chúng ta phải quay lại ngay bây giờ. Crane chạy hết tốc lực vượt qua chúng tôi và hướng về phía trại. Có vẻ như chúng ta đã bị lừa, Caleb nói, bình tĩnh hơn nhiều so với tình hình hiện tại. Chúng tôi chạy xuyên qua những cái cây, không chút do dự, mặc kệ những vết xước và vết cắt. Tôi rời khỏi nhóm chính, cố gắng bám sát Crane và Caleb. Cánh tay của tôi đang bơm như piston, hoạt động hết công suất của chúng. Hai người phía trước dường như không cần nỗ lực nhiều trong khi chạy, nhưng họ vẫn vượt lên như vận động viên marathon ở dặm đầu tiên. Họ đang tranh luận về những gì có thể tìm thấy khi chúng tôi trở về, nhưng tôi phải tập trung vào việc hít thở sâu vào phổi nên không thể nghe thấy những gì họ nói. Hai người xông vào trại, khiến 4 thành viên còn lại hốt hoảng. Họ trông hoàn toàn khỏe mạnh và đang ngồi quanh lò sưởi. Lạy Chúa, Crane, anh làm tôi sợ chết khiếp. Michael nắm chặt khẩu súng của mình trong khi các thành viên khác co rúm lại phía sau anh. Levi là người tiếp theo xông vào bãi đất trống, vui mừng khôn xiết khi thấy gia đình mình bình an vô sự. Ellie chạy đến để đón anh. Khi cô duỗi tay ra để nắm lấy tay chồng, Lucas hét lên kinh hãi. Cánh tay của cô không bao giờ vươn đủ xa để ôm chồng. Con Wendigo lao ra từ trong bóng tối, nắm lấy cánh tay của Ellie và giật phăng nó ra rồi ném cô xuống nền đất rừng phủ rêu. Cô bị đập mạnh xuống đất nhưng vẫn giữ được ý thức khi con quái vật nhe nanh vào mặt cô. Michael nhắm vào hình bóng con quái vật nhưng lại bắn trượt. Viên đạn găm vào thái dương Ellie. Khi suy ngẫm lại, tôi tin rằng đó là một hành động nhân từ mà Chúa trên cao đã ban cho chúng tôi. Wendigo hét lên giận dữ và ném cánh tay của Ellie về phía chúng tôi. Nó đập vào ngực Lucas, máu của mẹ nó để lại một vệt dài trên áo thằng bé khi rơi xuống chân. Thằng bé nôn hết tất cả mọi thứ còn sót lại từ bữa tối. Wendigo dậm chân tiến về phía chúng tôi,
con quỷ thực sự lấp lánh dưới ánh trăng. Levi cố gắng thoát khỏi trạng thái choáng váng khi nhận thấy sinh vật này đang tiến về phía con trai mình. Anh ta nhìn xác vợ mình và cơn thịnh nộ dâng trào. Anh ta dùng hết sức lực tấn công con Wendigo, đẩy con quái vật thẳng vào ngọn lửa. Nó vấp ngã khi chân phải bốc cháy. Levi nhảy lên người nó và nạp đạn nhắm thẳng vào ngực con quái vật. Cứ mỗi viên đạn bắn ra, con Wendigo lại xé nát một mảnh thịt của anh ta. Đầu tiên nó xé toạc ngực anh ấy, một làn máu đỏ phụt vào bầu trời đêm. Tiếp đó là khuôn mặt của anh, những chiếc răng bị văng ra xa 10 feet về tứ phía. Levi vẫn liên tục bắn xuyên qua đòn tấn công tàn bạo này. Khi khẩu súng đã trống rỗng, không còn lại gì để nhận ra Levi nữa. Cuộc tấn công đầy tức giận đã khiến anh ta phải trả giá bằng mạng sống. Wendigo hất những phần còn lại của Levi sang một bên và đứng dậy. Những viên đạn bạc găm vào ngực nó đang đưa con quái vật này gần hơn đến hơi thở cuối cùng. Bình tĩnh nào, Crane ra lệnh khi anh nâng ống nhắm lên. Chờ tôi ra hiệu. Lucas gầm lên khi chạy về phía Wendigo. Thằng bé rút dao ra khỏi vỏ đằng đằng sát khí. Tôi cố tóm lấy thằng bé khi nó giơ cao lưỡi dao lên để ra đòn kết liễu. Tôi có thể thấy thứ trông giống như nụ cười tàn độc trên khuôn mặt của Wendigo qua cái lỗ hổng lớn trên ngực Lucas. Wendigo đã đâm qua, giật toạc trái tim thằng bé ra ngoài chỉ bằng một động tác nhanh gọn. Chết tiệt, Crane nói trong sự hoang mang. Bắn. Khu rừng bùng nổ trong tiếng súng hỗn loạn khi từng mảnh của con Wendigo bị xé nát. Nó ngã xuống đất, tận hưởng niềm vui sướng khi đoạt được thêm một linh hồn trước khi gục chết. Crane bỏ khẩu súng trường xuống và quay trở lại cái cây, nơi anh đã ngồi hút thuốc trước đó. Anh ta nhặt lên hộp thuốc rách nát đã bị phá hủy trong trận hỗn chiến. Tôi đưa cho anh một điếu thuốc khi chúng tôi ngồi xuống bên gốc cây, thấm đẫm trong máu của nhiều người. Giờ thì chỉ còn lại 7. Anh ta cất tiếng khi bắt đầu châm lửa. Ngày 10 tháng 5 năm 2022, thật khó mà tin được nỗi kinh hoàng mà chúng tôi gặp phải ở Bắc Dakota. Thậm chí còn khó tin hơn khi biết thế giới của chúng ta có đầy rẫy những sinh vật nằm ngoài giới hạn của thực tế. Khi tôi bắt đầu thực hiện nhiệm vụ này, tôi chỉ đang tìm cách vạch trần nạn săn bắt trái phép các loài có nguy cơ tuyệt chủng, thực thi công lý với những kẻ tin rằng chúng cao hơn pháp luật. Nhưng bây giờ, việc đó giống như là việc vặt của kẻ ngốc. Làm sao có người có thể lo lắng về một vấn đề tầm thường như vậy? Từ khi còn nhỏ, tôi đã luôn tin rằng những tiếng động vào ban đêm có thể được giải thích bằng logic. Có tiếng kêu cọt kẹt trên gác mái, hẳn là ngôi nhà vẫn đang ổn định nền móng. Tiếng thét chói tai trong đêm khuya, chắc chắn chỉ là vài con cáo đang gọi nhau. Cảm giác có thứ gì đó đang theo dõi bạn khi bạn tắt đèn và chạy lên lầu, đó chỉ là tâm trí đang đánh lừa bạn mà thôi. Thật khó để tưởng tượng một người trưởng thành chạy lên giường khi đèn tắt, nhưng tôi đã bước 3 bước mỗi đêm kể từ đó. Chúng tôi rời khỏi khu rừng khi bình minh vừa ló dạng. Cả 8 người chúng tôi bước đi như thể đang theo sau một chiếc xe tang. Tôi cho rằng bạn có thể nói chúng tôi đã như vậy. Đội hỗ trợ từ trại căn cứ đã đến và xóa bỏ mọi bằng chứng về đêm hôm trước. Thi thể của Ellie, Levi và Lucas đã được chuyển đi trước chúng tôi. Crane đã nói chuyện trước với chúng tôi về quy trình xử lý nếu bất kỳ ai trong chúng tôi thiệt mạng trong những chuyến đi này. Venetores không ẩn mình trong bóng tối bằng cách làm việc nửa vời. Họ đã sắp xếp những câu chuyện che đậy cho mỗi cá nhân được mời. Gia đình Sanders, người sở hữu phần lớn cổ phần trong một công ty dược phẩm lớn, đã thông báo về kế hoạch nghỉ hưu của họ ở Bahamas. Hình ảnh và giấy tờ chứng nhận sở hữu tài sản đã được chỉnh sửa để tô điểm cho câu chuyện. Chúng tôi đến trại và chất đồ đạc của mình lên xe tải để vận chuyển đến địa điểm tiếp theo. Mỗi người chúng tôi được cấp vé cho các chuyến bay riêng tới sân bay Dublin trong vài ngày tới. Sau khi hạ cánh, chúng tôi sẽ được đón và đi đến Galway. Các báo cáo gần đây đã cho thấy hoạt động của Benji ở một thị trấn có tên là Athenry. Galway nổi tiếng với âm nhạc, nghệ thuật và những bức tường đá, nhưng chúng tôi sẽ không tham gia vào bất kỳ lễ hội địa phương nào. Vai trò ban đầu của tôi trong hoạt động này không còn cần thiết nữa. Không kể đến giá trị, tôi quyết định tiếp tục tham gia nhóm này để ghi lại những sinh vật siêu nhiên của thế giới. Tôi đến Dublin và được gặp Arthur, là một trong những Venatores đã ở cùng chúng tôi ở North Dakota.
Chúng tôi phải lái xe vài giờ tới Athenry nên có thời gian để trò chuyện thêm. Tôi hỏi Arthur về việc tại sao anh ấy lại dính líu đến Crane và những người khác. Arthur là một người đàn ông lớn tuổi, khuôn mặt của anh ta đã bắt đầu lộ nhiều nếp nhăn. Dựa vào làn da rám nắng của anh ta, có vẻ như anh ta đã dành nhiều thời gian làm việc ngoài trời. Arthur kể về cách anh từng làm nông ở Mỹ. Anh là một người chăn nuôi bò sữa đã tiếp quản trang trại gia đình khi cha anh nghỉ hưu. Cuộc gặp gỡ đầu tiên của anh với thế lực siêu nhiên là trong một chuyến đi Argentina. Chú của anh lo lắng Arthur sẽ bỏ lỡ cơ hội được nhìn thấy thế giới và trông coi trang trại, vì Arthur và bạn anh thực hiện chuyến du lịch 3 tháng xuyên Nam Mỹ. Điểm dừng cuối cùng của chúng tôi trước khi về nhà là ở vùng Tây Bắc của Argentina. Chúng tôi ở lại trong một ngôi làng nhỏ, tá túc ở các trang trại xung quanh. Tôi đã mê mẩn cách họ vận hành các trang trại thủ công. Với rất ít hoặc không có máy móc nào, họ vẫn có thể sản xuất được nhiều hàng hóa. Đêm trước khi chúng tôi rời đi, một người dân địa phương hỏi chúng tôi liệu chúng tôi có giúp họ điều tra về việc một số con dê bị mất tích không. 2 con đã mất tích trong cùng số ngày và dân làng nghi ngờ đó là một trò chơi xấu. Chúng tôi khởi hành vào buổi tối để điều tra và tình cờ gặp một con dê bị hóa đá cách đó 2 cánh đồng. Anh chàng người địa phương bắt đầu bối rối và cố gắng quay trở lại làng. Tôi không biết phải nghĩ gì, con dê này giờ đây đã đông cứng như đá. Khi tiếng la hét bằng tiếng Tây Ban Nha vang lên, tôi bắt đầu cảm thấy hơi lo lắng. Có tiếng xào xạc từ bụi cây gần đó và chúng tôi nhìn thấy một sinh vật trông giống như một con rắn khổng lồ phóng ra. Đôi mắt của nó rực sáng trong bầu trời đêm. Một người bước lùi lại để tránh tiếng động nhưng bị hóa đá ngay tại chỗ. Sau đó, anh đã làm gì? Tôi hỏi. Tôi vẫn đang phải đối mặt với cuộc chạm trán đầu tiên với điều gì đó mà tôi không thể giải thích được. Còn làm gì khác được nữa? Arthur nói một cách ngượng ngùng. Tôi chạy như ma đuổi luôn. Lúc đó, tôi chỉ lo sợ cho tính mạng của mình. Ngay cả bây giờ, với hơn 10 năm kinh nghiệm trong ngành này, mãng xà Basilis vẫn không phải là thứ để đùa đâu. Chúng tôi đến ngay sau khi mặt trời lặn. Ánh trăng soi sáng những khối đá của bức tường thành. Chúng tôi dừng lại bên ngoài và dỡ hành lý xuống. Arthur dẫn đường qua các cánh cổng. Chúng tôi bước vào khuôn viên lâu đài dợp bóng cỏ xanh màu ngọc lục bào. Bản thân lâu đài đã rất cổ kính, không phải là cấu trúc hùng vĩ được mô tả trong tiểu thuyết giả tưởng. Nó được xây dựng có mục đích và sẽ là căn cứ hoạt động của chúng tôi. Tháp chính rộng lớn và thoải mái. Quên đang ngồi trên một chiếc ghế cắm trại, càng làm tăng thêm làn khói từ đống lửa. Mùi củi cháy và mùi thuốc lá chạm vào chúng tôi khi chúng tôi bước vào. À, ông Marley, rất vui vì ông đã đến. Các thành viên còn lại đang sắp xếp giường hoặc xem xét trang bị của họ. Caleb đang mài một lưỡi dao vàng lấp lánh ánh sáng phản chiếu từ ngọn lửa. Trông nó hơi xa xỉ cho việc đi săn nhỉ. Tôi chỉ vào thứ vũ khí trông giống như đồ trang trí mà anh ấy đang kiểm tra. Một lưỡi dao bằng vàng ròng là thứ duy nhất có thể ngăn chặn một Banshee. Anh ta đưa cho tôi con dao, cảm giác thật nặng nề trong tay tôi. Tôi vùng lưỡi dao theo hình vòng cung, cảm nhận sự di chuyển của trọng lực qua cú đánh. Không phải vũ khí cân bằng nhất. Tôi cau mày. Điều đó có thể đúng. Anh mỉm cười, rút con dao của mình ra khỏi bao bên hông. Anh ấy trượt lưỡi dao trên các ngón tay để cho thấy sự cân bằng gần tay cầm. Nhưng nó vô giá trong tình huống này. Chỉ cần đảm bảo rằng anh không đánh trúng bất kỳ thứ gì khác ngoài Banshee. Thứ kim loại này quá mềm để sử dụng thông thường. Tôi đặt túi ngủ của mình bên cạnh Joshua và JJ. Thằng bé đang kể cho bất kỳ ai muốn nghe về kiến thức sâu rộng của nó về truyền thuyết dân gian Banshee. Người ta nói rằng Banshee là biểu tượng của cái chết ở Ireland. Bà ta còn được mệnh danh là người phụ nữ của các nàng tiên. Tôi có thể nhận ra rằng kiến thức của thằng bé về chủ đề này chỉ đến từ việc tìm kiếm trên Google. Tiếng than khóc của bà là điểm báo trước về cái chết của một người thân yêu. Nếu anh nghe thấy tiếng khóc của bà ta, một người thân hoặc ai đó gần gũi sẽ qua đời trong đêm đó. JJ tuyên bố, như thể nó là một giáo sư đang thuyết trình trước lớp học yêu thích. Một cặp nút tai tốt sẽ giải quyết được vấn đề đó. Crane lần lượt ném cho mỗi người một chiếc túi nhựa kín. Đeo những thứ này vào và nghỉ ngơi đi. Sáng mai chúng ta sẽ đi gặp một gia đình đã bị ám bởi Banshee của Athenry suốt hơn 10 năm qua. Sau bữa sáng thịnh soạn gồm xúc xích, trứng và thịt xông khói, chúng tôi khởi hành vào thị trấn để gặp Brian và Emily O'Connor.
Họ đã chuyển đến Athens gần 30 năm trước và hòa nhập với cộng đồng. Brian mở một quán rượu ngay sau đó và họ bắt đầu sống như một gia đình. Rõ ràng là có rất ít việc phải làm ở Athens khi họ mới chuyển đến vì họ đã có 10 đứa con trong 20 năm. Brian là một người đàn ông mập mạp với một nụ cười ấm áp và cái bụng bia trông khá uy tín với một người kinh doanh rượu thường xuyên nếm thử sản phẩm của mình. Ánh mắt của anh ấy nói lên sự thật, đầy đau khổ và những đêm mất ngủ. Bà vợ còn dễ thấy hơn, bà ấy có quầng thâm đen xì dưới mắt. Có một bức ảnh của cả 12 người họ treo trên bệ ống khói, cho thấy một gia đình hạnh phúc đang tận hưởng bầu không khí thanh bình của đêm mùa hè ở vùng nông thôn Ireland. Bức ảnh đó được chụp không lâu trước khi Fiona qua đời. Brian nhận thấy tôi đang xem bức ảnh. Thật khó tin bây giờ chúng tôi chỉ còn có 4 người. Banshee đã cướp đi mạng sống của 3 đứa con của họ trước khi Brian tìm đến sự giúp đỡ từ linh mục địa phương. Anh ấy nghĩ nếu ông ta đến làm phép cho khu đất thì người đàn bà mặc váy xám kia sẽ bỏ đi. Mãi đến năm sau thì họ lại nghe tiếng gọi của bà ta một lần nữa. Chúng tôi bắt đầu đeo nút tai và bật radio suốt cả đêm, làm bất kể điều gì để át đi tiếng than khóc của bà ta. Chúng tôi suy sụp cả về thể xác lẫn tinh thần. Tôi có thể nói rằng bà ấy đang cố gắng bắt thêm người của gia đình tôi. Có những đêm tôi thức dậy nổi da gà dữ dội đến mức tưởng chừng như có đá đè lên da. Tôi biết bà ta chưa xong với chúng tôi. Chúng tôi đã vượt qua thêm được 1 năm nữa bằng cách sử dụng những phương pháp này, nhưng rồi một ngày nọ, khi tôi đang mở quán bar tôi lại nghe thấy tiếng của bà ta. Sáng hôm sau, Cillian đã không còn tỉnh dậy nữa. Crane vỗ vai người đàn ông để an ủi anh ta. Chúng tôi sẽ làm những gì có thể để giải thoát ông và gia đình khỏi lời nguyền chết người này. Brian mỉm cười yếu ớt. Chúa ơi, tôi hy vọng các bạn làm được, nếu không tôi sẽ phải thực hiện biện pháp phòng ngừa khác. Anh ta chỉ vào tay phải của mình, có vẻ như nó đã bị làm tổn thương bởi một vật sắc nhọn nào đó. Không mất nhiều thời gian để tôi nhận ra vết thương này là do anh ta tự gây ra.